Hoàng Anh xin trân trọng kính chào và cảm ơn quý vị đến với kênh Culture Channel, kênh YouTube chính thức của tạp chí Culture, tờ tạp chí văn hóa đời sống Anh Việt đầu tiên tại Canada. Kênh mang đến những tin tức nóng và nổi bật trong ngày trên khắp Canada và thế giới. Xin kính chúc quý vị một ngày an lành. Sau đây mời quý vị theo dõi những tin tức đáng chú ý trên khắp Canada trong bản tin tối thứ Ba ngày 23 tháng 7. Thưa quý vị, cập nhật lệnh di tản tại vườn quốc gia Jasper của Alberta do cháy rừng. Du khách và người cắm trại cũng như là cư dân của công viên quốc gia Jasper được yêu cầu di tản trong tối thứ Hai khi nhiệt độ cao và gió thổi bùng lên ngọn lửa cháy rừng, đe dọa công viên quốc gia ở phía tây của Alberta. Cập nhật vào thứ Ba hôm nay cho biết tình trạng cháy rừng vẫn đang diễn ra nguy hiểm tại công viên quốc gia Jasper. Ít nhất là 10.000 cư dân buộc phải di tản khỏi thị trấn Jasper và khoảng 15.000 du khách trong công viên quốc gia Jasper cũng bị buộc phải di tản lập tức vào đêm thứ Hai, sau khi một trận cháy rừng lan đến khu vực cộng đồng một cách nguy hiểm. Cảnh báo khẩn cấp của Alberta được ban hành ngay trước 10 giờ tối, giờ địa phương, và cập nhật sau đó cho biết một vụ cháy rừng ở phía nam thị trấn. Lệnh di tản đã được ban hành cho cả khu vực thị trấn Jasper và phần còn lại của vườn quốc gia. Cảnh báo cho biết mọi người ở Jasper và công viên quốc gia Jasper phải di tản ngay lập tức vì đám cháy đang tiến về phía cộng đồng nguy hiểm. Thị trưởng Jasper Richard Ireland cho biết vào tối thứ Hai. Không có cảnh báo trước, mọi người buộc phải chạy về phía tây qua các con đường núi vào tỉnh bang British Columbia trong bóng tối, bụi và tro tàn. Cuộc di tản vẫn đang tiếp diễn với một số du khách vẫn đang ra khỏi khu vực hẻo lánh trên núi. Trong một bản cập nhật trên nền tảng X, vụ cháy rừng ở phía nam thị trấn đã thiêu rụi ít nhất 6.750 ha. Một trận cháy rừng ở phía bắc nằm giữa trạm trung chuyển Jasper và sân bay Jasper ở hai bên quốc lộ 16 đã thiêu rụi ít nhất 270 ha. Parks Canada đã hủy tất cả các đặt chỗ cắm trại cho Jasper cho đến ngày 6 tháng 8 và hứa sẽ hoàn lại tiền đầy đủ. Parks Canada đang tiếp tục chiến đấu với nhiều vụ cháy rừng trong công viên trong điều kiện được mô tả là tình huống đang phát triển và thay đổi liên tục. Gió giật và nhiệt độ thiêu đốt có nguy cơ tạo ra điều kiện bất ổn ở tuyến đầu. Khu vực thị trấn đã được di tản tính đến tối thứ Ba hôm nay, nhưng cơ quan Parks Canada cho biết nhân viên vẫn đang làm việc để đưa những người cắm trại ở vùng sâu mà có thể chưa biết về lệnh di tản ra bên ngoài. Mike Ellis, Bộ trưởng Bộ An toàn Công cộng và Dịch vụ Khẩn cấp của tỉnh bang Alberta cho biết trong cuộc họp báo vào thứ Ba hôm nay, ông nói rằng một đám cháy cách Jasper khoảng 12 km về phía nam ở cả hai bên bờ sông và gió có thể làm tình hình trở nên trầm trọng hơn. Bộ trưởng Ellis cho biết các quan chức cấp tỉnh đang hợp tác chặt chẽ với các quan chức thành phố và công viên Canada để giúp ngăn chặn đám cháy và quản lý việc di tản. Cháy rừng có thể lan đến thị trấn sau 4 ngày. Bộ trưởng Lâm nghiệp, Công viên và Du lịch Alberta ông Todd Loewen cho biết, mô hình mới nhất mà ông nhìn thấy cho thấy là đám cháy có thể lan đến thị trấn Jasper trong 4 ngày. Đám cháy đã tạo ra nhiều bất ổn cho các chủ doanh nghiệp. Được biết hàng ngàn người di tản do cháy rừng buộc phải đến tỉnh bang British Columbia dọc theo những con đường núi đầy khói vào tối thứ Hai, nhưng đã được hướng dẫn quay đầu trở lại tỉnh bang Alberta nếu họ cần một nơi để ở. Lý do là các quan chức cứu hỏa của Alberta cho biết tỉnh BC đang phải vật lộn với các vụ cháy rừng và di tản của riêng họ. Bộ trưởng An toàn Công cộng Alberta ông Mike Ellis cho biết các trung tâm tiếp nhận đang được thành lập ở Grand Prairie ở phía bắc và Calgary ở phía nam. Ông yêu cầu những người di tản đi đường vòng lớn qua Prince George của tỉnh BC, tiến về phía bắc và phía đông đến Grand Prairie hoặc là phía nam đến Kamloops trước khi đi về phía đông đến Calgary. Vườn quốc gia Jasper là công viên quốc gia lớn nhất ở dãy núi Rockies thuộc Canada, nơi có các khu cắm trại, sông hồ tuyệt đẹp và mạng lưới đường mòn rộng lớn. Thủ hiến Doug Ford của tỉnh bang Ontario một lần nữa lại kêu gọi ngân hàng Canada hãy hạ lãi suất. Thủ hiến Ford vào thứ Ba hôm nay đã lên mạng xã hội để kêu gọi ngân hàng Canada cắt giảm thêm lãi suất cho vay chủ chốt trong cuộc họp sắp tới vào ngày mai, lập luận rằng đây là cách tốt nhất để thúc đẩy nền kinh tế và giúp những người đang phải chịu lãi suất thế chấp cao ngất ngưỡng. Các nhà kinh tế đang kỳ vọng là ngân hàng Canada sẽ cắt giảm lãi suất cho vay chủ chốt thêm 25 điểm cơ bản nữa xuống còn 4,5% vào thứ Tư, tức là ngày mai. Tuy nhiên, động thái này có thể không có tác động ngay lập tức đến thị trường bất động sản, vốn đã chậm lại đáng kể kể từ khi ngân hàng Canada bắt đầu tăng lãi suất từ mức thấp nhất trong thời kỳ đại dịch vào tháng 3 năm 2022. Ngân hàng đã tăng lãi suất 10 lần riêng biệt, đẩy lãi suất cho vay chủ chốt lên mức cao nhất trong 22 năm qua.
Phát biểu tại cuộc họp báo ở Kitchener vào thứ Hai, Thủ hiến Ford cho biết Thống đốc Ngân hàng Canada ông Tim McClam cần phải tiếp tục cắt giảm lãi suất để hỗ trợ việc xây dựng nhà mới ở Ontario. Bình luận của Thủ hiến Ford được đưa ra sau khi một báo cáo của nhóm nghiên cứu ngành bất động sản Urbanation tiết lộ rằng doanh số bán căn hộ chung cư mới ở khu vực đại đô thị Toronto và Hamilton đã giảm mạnh xuống mức thấp nhất của 27 năm trong 6 tháng đầu năm 2024, chủ yếu do sự sụt giảm mạnh trong việc khởi công xây dựng. Thủ hiến Ford nói nếu Ngân hàng Canada hạ lãi suất xuống khoảng 3% thì nhà sẽ mọc lên khắp nơi. Ông nói Ngân hàng Canada cần tiếp tục cắt giảm lãi suất và điều này hoàn toàn là cần thiết. Tỷ lệ lạm phát của Canada đã giảm xuống còn 2,7% vào tháng 6. Tỷ lệ thất nghiệp của Canada thì tăng đều đặn, đạt mức cao là 6,4% vào tháng trước. Trong khi đó, Ngân hàng Canada dự kiến là sẽ cắt giảm lãi suất trong cuộc họp vào ngày mai, thứ Tư, nhằm để tránh suy thoái kinh tế trong khi kiểm soát lạm phát. Thống đốc Tim McClam tin rằng một cuộc ông gọi là hạ cánh mềm, tức là từ ngữ cho biết là giảm áp lực giá cả mà không gây ra thất nghiệp hàng loạt, có thể sắp xảy ra. Ngân hàng Trung ương Canada là ngân hàng đầu tiên trong nhóm G7 giảm lãi suất vào tháng trước, và các nhà kinh tế dự đoán sẽ có thêm một đợt cắt giảm nữa từ mức 4,75%, tức là mức lãi suất hiện nay, xuống còn 4,5% vào thứ Tư. Thống đốc McClam đối mặt với áp lực lớn khi bảo đảm rằng ngân hàng đang đi đúng hướng, dù có nguy cơ từ cả lạm phát và tình hình kinh tế. Mặc dù lạm phát chính đã chậm lại vào tháng 6, các chỉ số cốt lõi vẫn còn kiên cố. Đồng thời, một số người có thế chấp cần phải gia hạn với lãi suất cao hơn và các biện pháp hạn chế di cư có thể ảnh hưởng đến tâm lý người tiêu dùng. Ngân hàng sẽ công bố các dự báo kinh tế mới có thể phù hợp với sự lạc quan của các nhà phân tích trong khảo sát của Bloomberg. Họ dự đoán lạm phát sẽ giảm xuống mức 2% vào cuối năm 2025, trong khi nền kinh tế tăng trưởng ở mức 2% hàng năm. Tuy nhiên, Ngân hàng Canada có thể không cung cấp hướng dẫn rõ ràng vào thứ Tư này. Thay vào đó, họ sẽ quyết định dựa trên dữ liệu sắp tới. Dự kiến lãi suất chính sẽ giảm xuống 3% vào cuối năm sau. Việc cắt giảm lãi suất liên tiếp có thể đặt câu hỏi về tốc độ bình thường hóa chi phí vay của ngân hàng. Việc hành động nhanh thì có thể giúp giảm cú sốc về thanh toán cho những người mua nhà đã ký hợp đồng với lãi suất cực kỳ thấp trong đại dịch. Nhưng nếu cắt giảm lãi suất quá nhanh thì có thể dẫn đến áp lực chi phí và thị trường nhà ở bị siết chặt. Sau khi hạ lãi suất vào tháng 6, báo cáo lạm phát có dấu hiệu tích cực. Mặc dù lạm phát đang giảm, nhưng các biện pháp cốt lõi đã tăng tốc lên 2,91%. Điều này có thể khiến một số nhà hoạch định chính sách xem xét tạm dừng giảm lãi suất. Cảnh báo về chương trình thị thực khẩn cấp dành cho người Ukraine. Tài liệu tòa án cho thấy các viên chức di trú liên bang đã cảnh báo rằng thiết kế của chương trình thị thực khẩn cấp dành cho người Ukraine tị nạn vì chiến tranh có thể làm suy yếu hệ thống di trú tạm thời. Nhân viên Bộ Di trú đã nêu lên mối quan ngại này trong một bản ghi nhớ gửi cho ông Sean Fraser, là Bộ trưởng Di trú lúc bấy giờ, ngay sau khi chương trình được công bố. Các tài liệu này được tiết lộ trong vụ kiện của hai người Canada gốc Afghanistan chống lại chính phủ liên bang. Cáo buộc là Canada phân biệt đối xử với người tị nạn Afghanistan bằng cách đối xử khác với người Ukraine chạy trốn khỏi cuộc xâm lược của Nga. Bản ghi nhớ phát thảo chương trình thị thực Ukraine cho phép không giới hạn số lượng người Ukraine và gia đình của họ đến Canada để chờ chiến tranh kết thúc. Chính sách này miễn yêu cầu người Ukraine phải cam kết rời đi khi thị thực của họ hết hạn, trái với khuyến cáo của nhân viên bộ. Cuối cùng, Bộ trưởng Fraser đã đồng ý không công bố chính sách này một cách công khai do bản chất chưa từng có và đặc biệt của cách tiếp cận này. Việc Thủ tướng Trudeau đích thân chọn ứng cử viên trong cuộc bầu cử bổ sung ở thành phố Montreal khiến cho các ứng viên đầy tham vọng tức giận. Quyết định của Thủ tướng Justin Trudeau tự tay ông chọn ứng cử viên cho cuộc bầu cử bổ sung ở thành phố Montreal đã gặp phải phản đối từ 3 ứng cử viên mà đã nỗ lực vận động trong nhiều tháng. Đảng Tự do công bố nghị viên thành phố Montreal là bà Laura Palestini là ứng cử viên của đảng cho khu vực La Salle-MR-Verdun vào thứ Sáu tuần trước. Ngày bầu cử vẫn chưa được công bố, nhưng cuộc bầu cử bổ sung phải được tổ chức trước ngày 30 tháng 7. Các ứng cử viên là Lori Morrison, Christopher Benninger và Eddie Kara đã chỉ trích quyết định này của Thủ tướng Trudeau. Bà Morrison gọi đó là phản dân chủ và không thể tin rằng đảng này đã hủy bỏ kế hoạch đề cử sau khi bà đã vận động và đăng ký thành viên. Bà Morrison nhấn mạnh khu vực bầu cử này là thành trì của đảng Tự do trong thời gian dài.
Đồng chủ tịch chiến dịch của đảng Tự do là Soraya Martinez Ferrada cho biết, Thủ tướng Trudeau đã quyết định ngăn cản các thành viên đảng chọn các ứng cử viên. Thay vào đó, chọn bà Palestini, người này đại diện cho quận LaSalle trong Hội đồng thành phố Montreal. Văn phòng của bà Ferrada không đưa ra bình luận. Trong 3 cuộc bầu cử gần đây, đảng Tự do đã thắng tại khu vực này. Ông David Lametti tái đắc cử vào năm 2021. Ông Lametti đã từ chức vào ngày 31 tháng 1 sau khi bị loại khỏi nội các. Các ứng cử viên cho biết họ bị sốc và cảm thấy quyết định của Thủ tướng Trudeau làm giảm động lực của đảng. Họ chưa nghe tên bà Palestini trước khi đảng công bố ứng cử viên. Họ cho biết đảng đã tạo ấn tượng rằng các thành viên sẽ chọn các ứng cử viên và đã bị sốc khi Thủ tướng Trudeau can thiệp vào quá trình đề cử. Bà Palestini sẽ đối đầu với ông Craig Sauvé của đảng NDP và Louis Salenti của đảng bảo thủ trong cuộc bầu cử bổ sung, còn đảng Bloc Québécois chưa công bố ứng cử viên. Hội đồng bán lẻ Canada cho biết nạn trộm cắp vặt đang trở nên trắng trợn hơn. Trộm cắp vặt và trộm cắp bán lẻ đã trở thành vấn nạn hàng năm trị giá 5 tỷ đô la, và Hội đồng bán lẻ Canada, gọi tắt là RCC, lo ngại rằng tình trạng này sẽ trở nên trắng trợn và bạo lực hơn với việc sử dụng vũ khí. Hội đồng bán lẻ Canada RCC cho biết trộm cắp bán lẻ không còn là việc một người bỏ một món đồ vào túi nữa, mà đã trở thành tội phạm có tổ chức, và trộm cắp theo nhóm, nhiều người vào một cửa hàng để trộm nhiều món đồ cùng một lúc. Dù là do lạm phát hay là chi phí sinh hoạt cao, trộm cắp vặt đã gia tăng. Cố vấn kinh doanh Sam Rath, cựu chủ tịch Hiệp hội trợ lý pháp lý Canada, cảnh báo mọi người, kể cả những ai đang tuyệt vọng, không nên trộm cắp. Nếu bị bắt quả tang trộm cắp vặt ở tỉnh bang Ontario với giá trị hàng hóa là dưới 5.000 đô la, thì bạn có thể phải đối mặt với mức phạt tiền lên tới 2.000 đô la và hoặc là 6 tháng tù. Nếu giá trị hàng hóa mà trên 5.000 đô la, hình phạt có thể lên tới 25.000 đô la và hoặc tối đa là 10 năm tù. Thông thường người phạm tội không phải chịu hình phạt tối đa nhưng họ sẽ có tiền án. Trộm cắp vặt luôn là vấn đề đối với các nhà bán lẻ, nhưng hiện nay tình trạng này càng trở nên nghiêm trọng hơn và ngày càng nhiều nhà bán lẻ muốn truy tố những người trộm cắp. LCBO của tỉnh bang Ontario cũng gặp vấn đề lớn với trộm cắp. Một phát ngôn viên của LCBO nói với báo chí rằng, chúng tôi không chia sẻ thông tin chi tiết về vụ trộm vì điều đó gây nguy hiểm cho hiệu quả của các biện pháp của chúng tôi và sự an toàn của nhân viên. Sở Cảnh sát khu vực vùng Hill cho biết vào năm ngoái tại thành phố Mississauga có 2.094 vụ trộm cắp tại các cửa hàng của LCBO và tại Brampton thì có 1.473 vụ, tổng cộng là 3.567 vụ. Nhiều nhà bán lẻ phải tăng cường an ninh trong khi cố gắng bảo đảm trải nghiệm mua sắm tích cực cho khách hàng. Cố vấn kinh doanh và cựu chủ tịch Hiệp hội trợ lý pháp lý ông Sam Rath khuyên, đừng mạo hiểm, điều đó không đáng, và việc chi tiền cho các khoản phí luật sư trải qua hệ thống tư pháp hình sự và sự xấu hổ là không đáng. Hội đồng bán lẻ RCC cho biết các doanh nghiệp mất 1,8% lợi nhuận mỗi một năm do trộm cắp vặt và trộm cắp bán lẻ, và khi điều đó xảy ra, chi phí cao hơn sẽ được chuyển cho người tiêu dùng. Thành phố Toronto và tỉnh bang Ontario sẽ cập nhật thông tin về việc đẩy nhanh tiến độ xây dựng Gardiner. Thị trưởng Toronto Olivia Chow và Bộ trưởng Giao thông Ontario Pramit Sakaria sẽ cung cấp thông tin cập nhật về quan hệ đối tác nhằm để đẩy nhanh tiến độ xây dựng đường cao tốc Gardiner vào sáng thứ Tư. Văn phòng của bà Chow cho biết hai người sẽ trao đổi với giới truyền thông để cung cấp thông tin chi tiết về kế hoạch này. Việc phục hồi đoạn đường cao tốc giữa phố Dufferin và đại lộ Stragen đã gây cản trở giao thông trên đường Gardiner từ khi bắt đầu vào tháng 4 và dự kiến kéo dài đến giữa năm 2027. Các tài xế đã trải qua sự chậm trễ nghiêm trọng, khiến cho nhiều người kêu gọi đẩy nhanh tiến độ xây dựng. Đường cao tốc đông đúc này hiện bị thu hẹp chỉ còn 2 làn xe mỗi một hướng, khiến cho thời gian đi lại trở thành ác mộng. Một số ủy viên hội đồng đã kêu gọi đẩy nhanh tiến độ, và bà Chow thừa nhận rằng mốc thời gian 3 năm như kế hoạch ban đầu là quá dài, dù bà cũng chỉ ra rằng việc giữ cho đường cao tốc mở cửa trong khi sửa chữa là một thách thức lớn. Thị trưởng gần đây cho biết một báo cáo về việc đẩy nhanh tiến độ thi công Gardiner sẽ sớm được công bố, trong khi tỉnh này đã đồng ý tiếp quản trách nhiệm đối với Gardiner như một phần của thỏa thuận mới với thành phố Toronto. Công việc sửa chữa đường cao tốc này đã kéo dài trong nhiều năm và dự kiến sẽ mất thêm nhiều năm nữa. Thông báo dự kiến sẽ được tiến hành vào lúc 8 giờ sáng thứ Tư.
Freedom Mobile ra mắt dịch vụ tại 50 khu vực Alberta và tỉnh BC khi quá trình mở rộng tiếp tục. Freedom Mobile sẽ mở rộng hoạt động tại 50 thành phố trên khắp tỉnh bang British Columbia và Alberta, một phần trong kế hoạch mở rộng mạnh mẽ của công ty mẹ Quebecor Inc. sau khi mua lại nhà mạng này vào năm ngoái. Quebecor Inc. thông báo rằng Freedom Mobile, công ty con của thương hiệu Videotron, hiện đã có mặt tại các khu vực như là Chilliwack, Hope, Revelstoke và Salmon Arm ở tỉnh BC, cũng như Camrose, Wetaskiwin và Edson ở tỉnh bang Alberta. Freedom Mobile đang hoạt động như một nhà mạng di động ảo được gọi là MVNO. Tại các khu vực này, sử dụng các mạng lưới của các công ty lớn với một khoản phí để cung cấp dịch vụ. Videotron đã mua lại Freedom Mobile với giá là 2,85 tỷ đô la vào tháng 4 năm 2023, trong một động thái nhằm đáp ứng các yêu cầu cạnh tranh khi Rogers Communications tiếp quản Shaw. Công ty đã đồng ý bán Freedom Mobile để giảm bớt lo ngại về cạnh tranh. Theo các điều kiện của thỏa thuận do chính phủ liên bang áp đặt, Videotron đã cam kết cung cấp các gói cước thấp hơn ít nhất là 20% so với các đối thủ cạnh tranh, chi 150 triệu đô la để nâng cấp mạng lưới của Freedom Mobile và mở rộng dịch vụ di động vào Manitoba qua khuôn khổ nhà mạng di động ảo MVNO. Chủ tịch kiêm tổng giám đốc điều hành Quebecor cho biết Freedom Mobile đang đáp ứng nhu cầu cạnh tranh nhiều hơn về dịch vụ không dây của người tiêu dùng Canada. Tỉnh bang Quebec đang chuẩn bị triển khai chiến dịch tiêm chủng vào mùa thu. Tỉnh bang Quebec đã có sự gia tăng các ca mắc COVID-19 trong mùa hè này, khiến cho Ủy ban tiêm chủng của tỉnh phải chuẩn bị một chiến dịch vào mùa thu nhằm vào những người dễ bị tổn thương. Hoạt động của COVID-19 chắc chắn đang gia tăng, theo tiến sĩ Donald Vinh, là chuyên gia về bệnh truyền nhiễm cho biết. Sự gia tăng này đã bắt đầu từ khoảng tháng 5, thể hiện qua dữ liệu nước thải và tỷ lệ xét nghiệm dương tính. Tỷ lệ xét nghiệm dương tính ở tỉnh Quebec đã tăng từ 2,33% vào ngày 1 tháng 4 lên 16,26% hiện nay. Ủy ban tiêm chủng Quebec khuyến cáo những người có nguy cơ cao nên tiêm một mũi tăng cường vào mùa thu, tốt nhất là vào tháng 10, khi mũi tăng cường cập nhật có sẵn. Các nhà khoa học đang thu thập dữ liệu để xác định chủng virus nào sẽ chiếm ưu thế trong mùa lạnh tới. Chính phủ dự kiến khuyến cáo mọi người hãy tiêm mũi tiêm tăng cường mới cùng lúc với vaccine cúm hàng năm. Cũng tại tỉnh bang Quebec, Quebec chuyển thêm 413 triệu đô la vào chương trình Airbus A220. Chính quyền Quebec sẽ đầu tư thêm 413 triệu đô la vào chương trình máy bay phản lực thương mại Airbus A220, trước đây được gọi là C-Series. Thủ hiến Quebec François Legault đã công bố thông tin này tại địa điểm lắp ráp Airbus ở Mirabel của Quebec. Airbus cũng sẽ đầu tư 1,2 tỷ đô la vào chương trình và bảo đảm rằng 2/3 số việc làm liên quan đến việc chế tạo máy bay phản lực sẽ vẫn ở tỉnh bang Quebec. Khoản đầu tư của tỉnh bang Quebec duy trì 25% cổ phần trong chương trình và kéo dài thời hạn rút khỏi khoản đầu tư này đến năm 2035 thay vì năm 2030. Trước đó vào năm 2022, chính quyền đã đầu tư 380 triệu đô la, sau khi Airbus đầu tư 1,1 tỷ đô la vào chương trình này. Năm 2015 thì Quebec đã chuyển 1,3 tỷ đô la vào chương trình C-Series của Bombardier, trước khi Airbus mua lại vào năm 2018. Nhân viên trạm xăng của Edmonton bị kết tội khủng bố tại Vương quốc Anh. Một người đàn ông từ Edmonton đã bị kết án nhiều tội danh theo đạo luật chống khủng bố tại Vương quốc Anh. Khaled Hossain, công dân Canada và nhà truyền giáo người Anh, Anjem Choudhary, đã bị kết án vào thứ Ba. Cuộc điều tra của đội thực thi an ninh quốc gia tích hợp INSET của cảnh sát liên bang RCMP bắt đầu vào tháng 10 năm 2019, nhắm vào những cá nhân ở tỉnh bang Alberta liên quan đến chủ nghĩa cực đoan bạo lực. Đội thực thi an ninh quốc gia tích hợp INSET cho biết Hossain làm việc tại một trạm xăng ở Edmonton, là một đối tượng đáng chú ý trong cuộc điều tra. Hossain được cho là có liên quan chặt chẽ đến hội những người theo chủ nghĩa Hồi giáo ITS, hay còn gọi là El Muhajirun ALM, một tổ chức từng liên quan đến các vụ tấn công khủng bố ở London. Trong 3 năm điều tra, các nhà điều tra phát hiện Hossain đã chia sẻ thông tin ITS ALM với Choudhary, 57 tuổi, tại London. Vào tháng 6 năm 2023, khi Hossain chuẩn bị đi từ Edmonton đến London, Bộ Chỉ huy chống khủng bố của Cảnh sát Đô thị Vương quốc Anh CTC đã được thông báo. Ngày 17 tháng 7 năm 2023,
Hussein và Choudhury đều bị bắt giữ tại London. Họ bị buộc tội theo Điều 11 đạo luật chống khủng bố, thành viên trong một tổ chức bị cấm, và Điều 49 thông báo đạo luật điều chỉnh quyền hạn điều tra. Gấu Bắc Cực tại vườn thú Calgary chết đuối sau khi bị thương do bị đè bẹp. Viện Wilder và vườn thú Calgary đã công bố nguyên nhân tử vong của gấu Bắc Cực Baffin vào tuần trước. Con gấu 7 tuổi này đã bị đuối nước sau khi bị gấu Bắc Cực 8 tuổi là Siku gây chấn thương nghiêm trọng ở khí quản trong một trò chơi thô bạo. Vào thứ Sáu, Baffin và Siku đã đấu nhau trong hồ bơi của chúng. Baffin đã chìm dưới nước và không ngoi lên được. Khám nghiệm tử thi cho thấy Baffin chết đuối sau khi bị Siku cắn. Vết cắn làm bóp và nứt một vòng khí quản, dẫn đến sự bất tỉnh dưới nước và tử vong. Tiến sĩ Sandy Black, bác sĩ thú y cao cấp, cho biết da của Baffin không bị tổn thương và chỉ có một ít vết bầm tím bên trong. Bà gọi vụ việc là một tai nạn thương tâm và nhấn mạnh rằng nếu sự việc xảy ra trên cạn thì kết quả có thể đã khác. Khám nghiệm tử thi cho thấy Baffin có tình trạng thể chất tốt và không có dấu hiệu căng thẳng liên quan đến nhiệt độ. Baffin được cứu khi còn là một chú gấu con chưa đầy 1 tuổi, trong khi Siku được cứu vào năm 2016. Cả hai có mối quan hệ bạn bè lâu dài và thường chơi đùa cùng với nhau. Hiện tại thì Siku đang được theo dõi. Vườn thú có thể sẽ đưa thêm một chú gấu Bắc Cực khác vào khu triển lãm trong tương lai, nhưng không có kế hoạch ngay lập tức. Tiến sĩ Black cho biết gấu Bắc Cực có thể sống đến khoảng 30 năm trong điều kiện nuôi nhốt. Giám đốc chăm sóc động vật là Colin Bear đã bày tỏ sự cảm ơn đối với tất cả những lời chia buồn và lời chúc tốt đẹp từ người dân. Những luật lệ mà có thể khiến người Canada gặp rắc rối ở các điểm du lịch nóng. Khi đi du lịch, bạn có thể gặp phải những luật lệ địa phương nghiêm ngặt mà bạn không quen thuộc. Điều này có thể gây rắc rối từ nhẹ đến nghiêm trọng. Sau đây là một số quy định bạn nên lưu ý để tránh gặp vấn đề trong chuyến du lịch quốc tế. Khi đi Thái Lan, thuốc lá điện tử và vaping là bất hợp pháp. Hút thuốc ở một số bãi biển cũng bị cấm. Luôn mang theo giấy tờ tùy thân, bao gồm bản sao hộ chiếu và thị thực. Lời nói xúc phạm nhà vua hoặc hoàng gia là bất hợp pháp và có thể dẫn đến án tù dài hạn. Hình phạt cho tội phạm ma túy rất là nghiêm khắc, có thể bao gồm án tử hình. Khi chúng ta đi đến Tây Ban Nha, ở Barcelona, bạn có thể bị phạt tới 300 euro, tức là khoảng 450 Canada vì khạc nhổ hoặc tiểu tiện nơi công cộng, và tới 500 euro, tức là khoảng 750 đô vì ném lon nước giải khát xuống đất. Ở một số vùng như là Barcelona và Palma, nếu mà chúng ta chỉ mặc đồ bơi, tức là bathing suit và swim short ở nơi công cộng không phải là bãi biển hoặc là hồ bơi là bất hợp pháp, và bạn có thể bị phạt 300 euro ngay tại chỗ. Ở Barbados, việc mặc quần áo ngụy trang hoặc là mang theo vật dụng làm bằng vật liệu ngụy trang vào hoặc ra khỏi Barbados là bất hợp pháp. Ở Singapore thì nhập khẩu hoặc là nhai kẹo cao su là bất hợp pháp. Khạc nhổ ở nơi công cộng, sử dụng ngôn từ tục tiểu, đi bộ qua đường và ăn uống trên hệ thống giao thông công cộng tốc độ nhanh đều bị cấm. Hành vi xả rác bị phạt nặng, lần đầu lên tới 1.000 đô la Singapore là khoảng 1.000 đô la Mỹ. Tái phạm thì có thể bị phạt tới 2.000 đô la Singapore, tương đương 2.000 đô la Mỹ. Tại Turkey, Thổ Nhĩ Kỳ, nói xúc phạm đất nước, chính phủ, quốc kỳ hoặc là bôi xấu đồng tiền của Thổ Nhĩ Kỳ là bất hợp pháp, cả trực tiếp và trực tuyến, và có thể bị phạt án tù từ 6 tháng đến 3 năm. Tại Hà Lan, ở Amsterdam, uống rượu ở hầu hết các nơi công cộng là bất hợp pháp. Chỉ những quán cà phê được cấp phép mới được bán cần sa. Mọi người trên 14 tuổi phải luôn mang theo giấy tờ tùy thân hợp lệ. Về luật phân biệt đối xử, nhiều quốc gia có luật phân biệt đối xử liên quan đến khuynh hướng tình dục, giới tính và tôn giáo. Ở một số nơi, thể hiện tình cảm với người cùng giới hoặc phụ nữ du lịch một mình có thể bị phạt hoặc gặp rắc rối. Vì vậy, bạn nên tìm hiểu kỹ luật pháp và phong tục địa phương trước khi đi du lịch nước ngoài. Thưa quý vị, bạn có cần luật sư khi lập di chúc ở Canada hay không? Nhiều người nghĩ rằng lập di chúc cần có sự trợ giúp của luật sư, nhưng thực tế là không phải lúc nào cũng như vậy. Sau đây là thông tin chi tiết về vai trò của luật sư trong việc lập di chúc và cách họ có thể hữu ích trong một số tình huống. Có cần luật sư để lập di chúc tại Canada hay không? Về lý thuyết, bạn hoàn toàn có thể lập di chúc mà không cần luật sư. Tuy nhiên, luật sư có thể giúp bảo đảm di chúc của bạn được thực hiện chính xác và tránh những tranh cãi không đáng có cho gia đình bạn sau khi bạn qua đời.
Một di chúc hợp pháp giúp ngăn ngừa sự nhầm lẫn và mâu thuẫn về ý định cuối cùng của bạn. Về vai trò của người thi hành di chúc, người thi hành di chúc là người bạn chỉ định để thực hiện di chúc và phân phối tài sản theo như hướng dẫn. Mặc dù không yêu cầu phải có kinh nghiệm pháp lý hay là tài chính, người thi hành di chúc cần phải trung thực và công bằng. Luật sư có thể được chỉ định làm người thi hành di chúc, nhưng điều này không bắt buộc. Lập di chúc dễ dàng hơn. Ngày nay thì bạn có thể lập di chúc dễ dàng bằng cách sử dụng các công cụ trực tuyến như là Willful hay là Legal Wills. Những công cụ này giúp bạn liệt kê tài sản, đồ đạc và chỉ định người thụ hưởng một cách đơn giản và tiết kiệm chi phí. Di chúc tự làm cần tuân theo các yêu cầu cơ bản như là viết bằng văn bản, ký tên và có chữ ký của hai nhân chứng mà không phải là người thụ hưởng. Khi nào thì cần tư vấn pháp lý? Nếu bạn có tài sản lớn, cấu trúc sở hữu phức tạp hoặc là chuyển nhượng số tiền lớn, việc nhờ luật sư xem xét di chúc là rất cần thiết. Luật sư có thể phát hiện và khắc phục các lỗ hổng trong di chúc của bạn. Ngay cả khi di chúc của bạn đơn giản, việc có luật sư giúp soạn thảo là một lựa chọn an toàn hơn. Hãy cập nhật di chúc. Di chúc cần được cập nhật khi có sự thay đổi lớn trong cuộc sống, chẳng hạn như là thêm thành viên mới trong gia đình, thay đổi tài sản, thu nhập, ly hôn hoặc các vấn đề về sức khỏe. Bảo đảm là di chúc của bạn luôn phản ánh tình trạng hiện tại của cuộc sống bạn. Thời điểm lập di chúc. Bạn có thể lập di chúc từ khi còn trẻ. Tại tỉnh bang British Columbia, bạn có thể làm di chúc từ 16 tuổi và ở các tỉnh khác thì từ 17 đến 18 tuổi. Ngay cả khi bạn có ít tài sản, việc lập di chúc vẫn rất quan trọng để bảo đảm tài sản của bạn được phân phối theo mong muốn. Và một điểm đáng lưu ý nữa là chúng ta nên làm ủy quyền trước cho những người thân trong gia đình còn lại chẳng hạn, để họ có thể truy cập vào tài khoản ngân hàng của mình khi mình qua đời, để tránh những rắc rối sau này. Sau đây là phần cập nhật nhanh về tỷ giá hối đoái. Thưa quý vị, vào cuối ngày giao dịch, đồng đô la Canada đang đứng ở mức 0,7263 đô la Mỹ và bằng 0,6692 đồng euro. 1 đô la Canada tương đương 18.486 đồng Việt Nam, 1 đô la Mỹ tương đương 25.484 đồng Việt Nam. Giá vàng là 2.408,28 đô la Mỹ một ounce, tương đương 3.320 đô la Canada. Và đó là những tin tức Canada nổi bật trong ngày. Rất cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Kênh Culture Channel chúng tôi có những video tin tức Canada và thế giới nóng và nổi bật trong ngày. Kính mời quý vị đón theo dõi. Và xin quý vị đừng quên nhấn nút like, subscribe để đăng ký kênh, chia sẻ phản hồi và chia sẻ video để ủng hộ cho kênh và nhận được những thông tin nhanh cập nhật về Canada và thế giới. Xin kính chúc quý vị nhiều sức khỏe và bình an và kính chào tạm biệt.